Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa lễ Tết sắp tới nên Hana sẽ chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn các món tráng miệng vừa ngon vừa đẹp mắt, giúp cho bữa tiệc gia đình của mình thêm sinh động. Nếu cô bác, anh chị và các bạn quan tâm, nhớ theo dõi Hana để mình sẽ làm những món tráng miệng này vào thứ Ba và thứ Sáu mỗi tuần nhé. Hôm nay mình sẽ làm món tráng miệng rau câu. Phần nước, Hana sử dụng 1,2 lít nước cho vào son, sau đó khuấy đều, vừa khuấy vừa cho 12 gram bột rau câu giòn và 6 gram bột rau câu dẻo vào. Mình sẽ để cho rau câu nghỉ khoảng 30 phút. Đây là những loại rau câu Hana hay thường làm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo. Sau 30 phút, mình sẽ đi nấu phần rau câu này lên. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng, mình cũng nhớ dỡ nắp ra để khuấy đều rau câu. Khi rau câu sôi thì mình sẽ nấu thêm khoảng 5 phút nữa để cho rau câu được tan hoàn toàn. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh lửa, mình đừng để sôi quá kẻo bị trào ra khỏi bếp. Sau 5 phút thì khuấy đều và cho vào 100 gram đường cát. Một muỗng canh nước vani. Khuấy đều, nấu cho đường tan và sôi trở lại. Nếu rau câu có bọt, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt để cho thành phẩm rau câu của mình được đẹp và bóng hơn. Vì Hana mua chỉ có một khuôn đá bi nên mình sẽ pha từng khuôn. Rau câu trắng thì mình sử dụng 150 gram nước rau câu, 50 gram nước cốt dừa, 50 gram sữa đặc và 50 gram kem sữa. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng kem whipping. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho phần rau câu này sôi trở lại và lọc qua rây cho rau câu được mịn và đẹp hơn. Khi luộc rau câu xong, mình sẽ ngâm liền cái rây này vào thau nước. Một chút mình rửa cho dễ để mình làm phần sau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Và phần rau câu còn lại lúc nào mình cũng giữ ấm trên bếp. Để làm màu xanh, Hana sử dụng 100 gram nước lá dứa, 20 gram đường cát khuấy đều và thêm vào 150 gram nước rau câu nóng khuấy đều lên để cho rau câu không bị đóng màng. Cô bác, anh chị và các bạn, mình đừng khuấy rau câu theo vòng tròn. Mình múc rau câu từ dưới đổ lên trên. Mình làm như vậy cho phần rau câu nguội bớt thì mình đổ hoa văn mới đẹp. Để biết rau câu đủ độ nguội hay chưa, mình lấy thử một ít phần rau câu cho vào dĩa, thêm một màu khác lên trên. Nếu hai màu không hòa lẫn với nhau thì là độ nguội đã đạt. Mình bắt đầu đổ phần rau câu này. Trước tiên cho hết phần rau câu màu xanh vào khuôn. Mỗi khi làm rau câu, Hana hay lượt, vì làm như vậy phần rau câu của mình sẽ mịn đẹp hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thấy giai đoạn này hơi lích kích, mình có thể bỏ qua cũng được. Trước khi đổ rau câu màu trắng vào, mình cũng khuấy đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm như Hana chỉ thì phần rau câu mình không bị đóng màng. Rau câu màu trắng này, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đổ mạnh xuống khuôn. Vì mình làm như vậy, phần màu trắng sẽ chìm xuống dưới, làm cho hoa văn của mình nổi bật hơn. Làm như vậy cho tới khi đầy khuôn. Để cho những viên rau câu được tròn đẹp hơn, khi mình nhận xong nắp khuôn, cho một vật nặng lên trên để nguội và cho vào tủ lạnh cho tới khi đông đặc lại hoàn toàn.
Để làm phần rau câu màu hồng, mình sẽ sử dụng 4 muỗng canh siro dâu. Thêm vào 20 g đường cát và 100 ml nước nóng. Rau câu mình cũng dùng 150 g rau câu nóng. Rau câu này cô bác, anh chị và các bạn lúc nào cũng nhớ giữ ấm trên bếp ở lửa nhỏ nhất. Nếu mà nó đặc, mình có thể tăng lửa lên, hâm nóng lại. Rau câu trắng thì nguyên liệu cũng giống y như lúc nãy mình làm. Và cách đổ rau câu cũng tương tự như rau câu màu xanh. Để làm màu cà phê thì Hana sử dụng 8 g bột cà phê hòa tan, 20 g đường cát và 100 ml nước nóng. Rau câu thì mình cũng dùng 150 g nước rau câu. Và đây là thành phẩm rau câu sau khi đông đặc lại hoàn toàn. Để lấy phần rau câu này ra, cô bác, anh chị và các bạn mình dùng một cái tăm, xoay vòng tròn theo viên bi để mình loại bỏ phần rau câu thừa. Với cách làm đơn giản, nhanh gọn lẹ này, mình sẽ có thêm một món tráng miệng rau câu vừa ngon vừa đẹp mắt cho gia đình vào những lễ dịp Tết cuối năm. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mình cũng có thể trang trí bữa tiệc bằng những viên rau câu xiên que nhiều màu sắc, trông rất đẹp mắt. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.